not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful. Anh quen biết em, trái đất bỗng nhiên ngừng lại. Cuộc đời này dệt thêm bao nhiêu ước mơ, bao nhiêu niềm vui. Từ lúc anh quen biết em, cả thế giới không ai bằng em. Chỉ một mình em thôi, đôi mắt em xinh như nàng tiên. Cầu mong cho em luôn được vui, đôi mắt ấy không mang muôn phiền. Để cho anh luôn trông thấy em lúc em cười vui. Cầu mong sao anh luôn gần em, anh nói hết bao nhiêu tâm sự. Rằng tim anh đã yêu em rất lâu rồi. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh em hiểu không. Một lần nhìn thấy em trái tim anh càng yêu em. Hãy đến bên anh nhé em, thiếu vắng em anh rất buồn. Vì anh luôn thấy vui mỗi khi gần em. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh em hiểu không. Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy để anh chăm sóc em,
sống với em yêu suốt đời, trọn đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Em à, có một sự thật không bao giờ thay đổi, đó là sẽ không bao giờ anh hết yêu em. Từ lúc anh quen biết em, trái đất bỗng nhiên ngừng lại. Cuộc đời này dệt thêm bao nhiêu ước mơ, bao nhiêu niềm vui. Từ lúc anh quen biết em, cả thế giới không ai bằng em. Chỉ một mình em thôi, đôi mắt em xinh như nàng tiên. Cầu mong cho em luôn được vui, đôi mắt ấy không mang muôn phiền. Để cho anh luôn trông thấy em lúc em cười vui. Cầu mong sao anh luôn gần em, anh nói hết bao nhiêu tâm sự. Rằng tim anh đã yêu em. Hỡi người ơi, người ơi, lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh, em hiểu không? Một lần nhìn thấy em, trái tim anh càng yêu em. Hãy đến bên anh nhé em, thiếu vắng em anh rất buồn. Vì anh luôn thấy vui mỗi khi gần em. Người ơi, lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh, em hiểu không? Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy để anh chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trọn đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Người ơi, lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh, em hiểu không? Một lần nhìn thấy em, trái tim anh càng yêu em. Hãy đến bên anh nhé em, thiếu vắng em anh rất buồn. Vì anh luôn thấy vui mỗi khi gần em. Người ơi, lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân anh, em hiểu không? Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy để anh chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trọn đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Hãy để anh chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trọn đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm, cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trọn với thời gian.
đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm sâu bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Theo anh về cuối sông, về non xanh, mình tìm thăm quê cũ. Ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui, cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương, kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay trăng gặp mây, tình yêu ngất ngây, mình trọn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm sâu bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa đàn trẻ thơ chào nắng sớm cùng đùa vui phơi phới. Tay anh chờ đón em người anh thương, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi.
Đêm nay trời sáng trăng mình bên nhau cùng hòa chung câu hát. Hương xuân tình đắm say nhạc lâng lâng lòng em nghe sao xuyên. Ta say cùng ánh trăng cùng muôn sao lấp lánh trên trời cao. Sao hỡi hãy sáng soi tình ta. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau rượu hồng vui pháo cổ. Muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta tình nồng hương phơi phơi. Tình nồng hương phơi phơi. Tình muôn đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai. Đêm nay ta cùng say rượu thơm ngất ngây cùng nhịp bước cuồng quay. Lâng lâng men rượu cay nhịp tim đắm say minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi. Thank you.
nóng chui, nóng chui thứ hai là khí hậu. Chúc từng thể anh em và các bạn trong buổi tối ngày hôm nay đời giàu thắng thương và trân trọng nhất. Bye.
Thank you.
bạn ơi, lắng nghe nè. Dạ. Cũng có dạ, yêu cầu dài bản cổ để chuyển sang bản nhạc cho nó thay đổi bầu không khí nó ấm áp hơn. Và hơi xin trao trả và bầu không khí đang dàn căng cổ nhạc lại cho bác Tư. Hello Mộc Phai, xin mời bạn Văn Mạnh lên ra bài bốn câu dân cổ, chúc cho đêm tân hôn để góp thêm phần ông trọng. Xin quý vị khán giả cho chàng pháo tay chúc lệ cho bạn mình. Vâng, rất thưa quý vị, rất thưa các bác tôi đâu. Và sau đây kính chúc cô bác anh em một đêm vui tươi và tràn đầy hạnh phúc. Từng lấy rượu mà tanh tôm mùi bát ngát, xin kính chào cô bác bà có. Hôm nay là buổi lễ tân hôn, cô hai cháu chẳng mùi và ngọc gì. Thank you.
xin lỗi bà con cô bác, tôi nhớ hồi năm sổ năm xưa tôi mới vừa 18 tuổi à ba. Đứa tâm sự có được bao nhiêu,
mà tình yêu chợt đến ai ngờ, xe đổ bên rồi ta tiếc nuối ngần ngơ. Nên đêm về anh dệt mộng ươm mơ. Thương anh không nghĩ gì ba tiền, chỉ thấy anh hiền em mới đem tình trao. Dù nhà anh mái lá nghèo nàn, em cũng không mang cửa rộng hay lòng cao. Mình thương nhau hai quả tim vàng là cả một yeah.
mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà mang kim phao vui theo kiểu hoa có đôi phù dễ, còn trong đời bạn bè dăm tên và ngoài ra đã xa biệt rồi đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ quan xa chắc không được mời, đường chìm trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vườn suối, nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân muôn ngàn em lo sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sáng già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diệu dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình. Trên thuyền đuôi tôm nó
mực đi khắp thế gian trời. Sao chẳng mực ta vẫn cứ đông trời. Anh nhất hành tinh nè, còn em nhất trần đời. Không người dấu yêu,
từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lý chín dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vừa, em ra đón chàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khớp xôn xao câu hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con, muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào, anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay, chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi, giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai từ đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau, nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên do anh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, đúng rồi, em cầm không tay gì? Anh đón năm nay duyên lành đến rồi, thì không gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con, muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh? Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay, chẳng ai xa làng, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả? Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi, dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Thank you.
cưới miền Tây vui thiệt là vui. Đám cưới miền Tây trong nhà tưng bừng, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui. Hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười, đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá. Chầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Ơi vui quá là vui, vui thiệt là vui. Rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai xum dày. Đám cưới miền Tây quê tôi đây tuyệt vui biên mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Đám cưới miền Tây vui thiệt là vui. Đám cưới miền Tây trong nhà tưng bừng, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Đàn trống tưng bừng rộn ràng đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây vui thiệt là vui. Hai bên mừng xuôi chúc nhau tiếng cười, đám cưới miền Tây đưa rước dâu bằng xuồng ba lá. Chầu cao mâm quá cô bác họ hàng không thiếu một ai. Ơi vui quá là vui, vui thiệt là vui. Rượu nồng càng ly ta chúc nhau mừng đôi duyên mới, trăm năm hạnh phúc bền như dây ngấu trọn đời bên nhau. Đám cưới miền Tây ô thiệt là hay, đám cưới miền Tây gái trai xum dày. Đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biên mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây, đám cưới miền Tây quê tôi đây thiệt vui biết mấy. Cô ba anh bái hát câu xum dày đám cưới miền Tây. Hôm nay đại diện chúng tôi đến để chuẩn bị làm lễ rước dâu thì có mang theo những vật dụng như sau. Thứ nhất là một cái khay diệp, thứ hai là khay tiền đường đôi hồng đăng, thứ ba là có mâm chầu hũ rượu và có bốn mâm phẩm vật để dâng lên cúng ông bà sau dùng lấy thảo và đàn trai chúng tôi và quý tộc uống mấy rượu lễ cho đàn trai chúng tôi trình tân lễ. Trong khi chờ đợi quý tộc uống rượu lễ thì đại diện tôi xin trình tiếp cho chú rể nó vô làm lễ hợp rồi để chút xíu ra làm lễ ông bà. Bây giờ quý tộc cho rể nó vô lễ hợp rồi nha, nhắc luôn. Còn đại diện của đại gái nếu không luôn làm lễ làm luôn ha. Đây xin mạn pháp để hướng dẫn làm lễ luôn vì tham gia mời bánh nhau. Thank you.
cho bà con cô bác. Thì hôm nay được hân hạnh đại diện cho tập họ bên cho nhà gái luôn. Thì đại diện chúng tôi đã đến giờ đại kiếp, xin trân trọng kính mời quý vị thông gia đến bàn thờ của quyền để làm lễ thượng hương đăng bái đường. Sau để cho hai cháu nó ra tiếp tục làm lễ lại thì được. Trân trọng kính mời hai vị thông gia. Em là gái hiền lương, thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu. Cho tròn câu hẹn ước, anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Dây là dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô gái hiền, theo anh về làm dâu miền quê. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối, cho tình ta nên đôi vợ chồng. Cho dù bao tố phong ba, dòng tố đau thương, dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Phần nghi lễ đại diện chúng tôi thì mời bà hội đồng đứng lên để kính lễ chăm họ bằng 46 bằng 4 lễ. Rồi hai con xá lễ ra, tiếp theo xá thứ hai là các bậc tiền nhân cứ bước theo sau. Tiếp theo xá thứ ba là sự tích chầu cao. Xá thứ tư cầu chăm họ an khương và thịnh vượng. Để tiếp theo phần nghi lễ đại diện chúng tôi xin trân trọng kính mời bà nội ông bà ngoại cho một cái khai. Hai tay nhận hai ly rượu đúng rồi đó. Rồi bác nhìn ra kính thằng con bác đây. Rồi bắt đầu một thêm. Rồi ông nội uống cho cháu mình lấy cái nước của ông nội coi. Uống với bà cho uống thế bà miếng luôn. Uống hết luôn hả? Uống hết luôn hả? Hôm nay rượu ngon. Rồi ông nội ngồi đây nè. Hai con đứng lên xá ngay ngồi hai xá. Bây giờ đứng gần lại anh. Đứng gần lại sát vô. Đứng gần lại. Xá đi. Xá nữa.
rồi hai xác rồi, kính mời ông nội về chỗ ăn cỏ. Hai bà rồi, hai dì dòm đây dùm con nha. Rồi bắt đầu cô dâu chú rể cũng dạ lưu dòm đây. Rồi một hai rồi bà đụng ly luôn, đụng ly nhậu luôn. Rồi đứng về xá hai bà, hai xá con, đứng là xá luôn, đứng xá luôn con xá. Nhờ có uống rượu mấy chút cho cháu mình, cho năm anh phút rượu xá đi con xá này. Bà đi cũng xá luôn. Rồi xá. Cho mẹ vô lại không thôi là cũng. Rồi mẹ cứ dặn chút. Cứ chớp rồi nha, một bên nè, một bên. Đây nghe, cha mẹ nhận rượu một tay thôi. Anh chị nhìn đây giùm em luôn nha. Rồi, đó, con này ra. Rồi, hai bà đụng đi luôn. Hôm nay mình có rễ, mình mời rượu uống hết đi. Rồi bây giờ cha mẹ cho hai con nó lại, hai lại đền ơn phải không? À, lại nó gì sao lại? Sao lại? Sao lại? Rồi con. À, một. Con gói đèn. Rồi sáng mai sáng cho chú luôn con, hai lại à, sống lại hai lại sáng luôn. Rồi con nhắm người đi xuống rồi vợ đứng lên luôn, xá ba mẹ hai cha ba đứng lên luôn, xá mình anh dành không à, xá lại một lượt xá hai xá, một xá xá nữa hai xá. Rồi cái mời ba mẹ về chỗ an toàn, tới bên phần cô bác, kể cả bác xui có bác xui tỉnh bác xui vô luôn. Bên cô bác nào bên nội nè, mời bên nội vô nè, cháu rể mình nên vô cho cháu rể mình mình vô. Bác hai, còn thôi bây giờ tôi đề nghị về nha cho nó mau, có nghĩa là bác hai vô một người bên ngoại vô một người bên cậu thôi, bên đó hai mặt cho hai bên, bên nội và bên ngoại. Chú thím nhận rượu một tay thôi, nhận rượu một tay thôi để cháu ra nhận anh rượu nha. Bắt đầu một hai. Cảm ơn nay dạ, cảm ơn uống đi. Dạ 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 cảm ơn. Rồi chia đây á. Rồi chúng ta chia. Rồi thấy à. Rồi chị sáu bắt hai đi con, sáu lễ. Đó hai xá sáu lễ sáng ngày bắt hai đi. Xá đi con. Rồi có mình xá xá. Rồi xá. Xá nữa. Đây rồi chúng mời bắt hai về. Rồi hai con nhìn xuống chung rượu. Hai dì nhận rượu một tay lên thôi nha. Rồi bắt đầu dần rồi bắt đầu dần thôi nha. Rồi bắt đầu một hai. Rồi uống rượu đi, uống rượu hai con đứng lên xá liền, xá lễ. Lên xá lễ thì xá hai xá. Rượu ngon bữa nay tôi mua rượu ngon. Cháu chăm năm hạnh phúc nghe. Vợ nói chồng nghe, chồng nói vợ nghe nghe. Dặn đó, chồng giận thì vợ bớt rồi, mực con sôi bớt lửa biết rồi, nồng thêm, ấu thêm. Rồi, gì ra. Rồi, bây giờ còn phần ai nữa, bên ngoài còn ai nữa không? Đâu, hết chưa. Nếu hết thì hai con đứng đây, thì tôi mời phép mượn cho tôi. Hôm qua mình mới dụ lễ để cho đại diện chúng tôi xin dịch vụ vợ mừng chầu. Dạ, dùng đường nâng ly, dùng cái ca ông bác. Đây là cũng hả? Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ. Qua cái phần hai cháu nó dở mâm chầu là buổi lễ kết thúc. Dạ kính thưa đồng giáo tập, qua cái phần lễ thứ nhất là cái lễ kiếu, lễ thứ hai là trình lễ dứt dâu, lễ thứ ba là thỉnh họ đàn gái đưa dâu qua họ nhà trai chúng tôi dùng một bữa cơm thân mật cho họ đàn trai chúng tôi. Xin hết xin quý vị cho chồng có tay khích lễ. Khi ra về đại diện chúng tôi cũng không quên có một cái bài mà để tặng thay họ có mặt trong buổi lễ hôm nay để góp thêm phần quan trọng. Tôi nói đây là chuẩn bị đưa dâu, trong ngoài sắp đặt có đâu cho đàng hoàng,
đưa dâu chọn lựa mấy nàng còn trên trưởng tộc tôi sửa sang áo dài. Ấy là gọi lễ hôm nay bông hoa trà bánh dưng ngay bất hồi. Giá cho đôi trẻ tóc tơ trăm năm hạnh phúc thương nhau tới già. Giái rồi cuối lại ông bà giờ thìn rất tốt vậy mà ra đi. Ấy là gọi lễ du quy làm con phải ráng khắc ghi trong lòng. Từ nay con gửi phận bên chồng ráng mà giỏi vắng lo trong lo ngoài. Em chồng dù gái hay trai tưởng như em ruột hôm nay của mình. Nói năng thì phải giữ gìn chứ đừng xảo trá là mình đi qua. Sáng ra nấu nước pha trà phanh tay đưa mẹ con mà thằng sáng cho đi nước ha. Con dâu nó dạy dỗ trăm phần nhờ trên mẹ dạy con cần học theo. Con chó chạy mà mẹ nói con heo thì con cũng quyết nói theo cho sư bề. Ai bảo nói heo mọi người nói heo à. Chị chồng dùng có nhúng chè con đây cũng quyết không hề gian ra là không thể. Dù xong còn lĩnh mẹ cha làm dâu ai mà chả thương. Nghe lời chỉ dạy xong đường món ngon vật lạ con kính nhường mẹ cha. Ở sao cho thương hết mọi nhà chị chồng quý mến vậy là mới nên. Kính chào cô bác hai bên xuống tay sáng tác tên là Tư Năng xin hết. Rồi hai con xá hai xá nữa là xong rồi xong ra chụp hình kỷ niệm gì đó thì quay phim. Là bắt đầu lên đường đó. Rừng núi gian chiêu như ngày biết xa. Ta đi cầm tay nỗi mai để hốt qua hà. Mặt nữa sao là anh em ta về. Gặp nhau như đó nhé chơi đường chơi đồng. Cả nỗi gió đêm vui nỗi ngày dòng máu nỗi con tim đồng loạt thương tình người trong ngày mới thành phố nỗi tôn ra bờ đời đời chết nỗi linh tiêu gào đời và nụ cười nỗi vui mê. Mới trong nắng trong sương.
về đây để thấy quê hương mình đang rộng lớn thênh thang, dọc ngàn một cõi mênh mang cùng trên mọi làng. Thương cho con tàu cùng chung như kiếp sân ga, sinh ra trong đời làm thân đưa khách đi xa. Tàu đi tàu bó sân ga, tàu đi tàu vẫn đi xa, tàu đi tàu đến quê ta để ta về nhà. Chập chờn đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng, ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình không tính đi thôi. Mà chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà
ai có cô dâu. Mai đại diện của con xin trân trọng mời bên nội bên ngoại bà con cô bác chú chết ở đây này thôi. Đến giờ gần bàn hội đồng là cái đại diện của tôi chuyện về làm lễ. Đã đến là làm lễ thì đại diện của tôi xin trân trọng mời bà con cô bác chú bác. Đây tôi bắt lại nhắc đơn à. Hôm nay là ngày 9 tháng Giêng năm 2015. Gia đình của em tôi có tổ chức cái buổi lễ thành hôn cho con Hùng Cường và Thích Tiền. Đã đến giờ làm lễ trân trọng kính mời hai vị thông gia đến trước cửa bàn thờ ngự quyền để làm lễ tụng hương đăng bái đường. Gia đã làm lễ cúng dường thất tổ và dâng kính lễ bằng cá chân. Để tiếp theo phần nghi lễ đại diện chúng tôi xin mời đôi Lan Lan và Lan Nha Nhân bước ra. Có nhịp cầu đưa lối, mình đã yêu nhau từ thuở nào, lời mến thương dân tràn ngọt ngào. Kề vai nhau trăng lên bờ ao, thề ước kia trăm năm đổi trao, câu chuyện trầu ca. Trên quãng đường đê một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi học trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên về. Tiệc cưới vô quy thuyền kết hoa, tràng pháo đưa em về một nhà, cùng niềm tin tương lai đời ta trọn kiếp yêu thương thêm đậm đà không hề lìa xa. Quá luôn. Đây
Bà ngoại 400, bà nội cho nhiêu, bà vô luôn. Không phải, bà nội cho 1 triệu. Cái này tao có thiệp khỏi tiền sáng mình Duy ơi. Có thiệp để cái gì nữa cho trong gia đình chuyển sao lại. Thiệp khỏi đi. Rồi cũng chưa chơi rồi. Rượu hai bà nhận một tay thôi. Một tay thôi, mình lấy rượu một tay thôi. Rồi hai bà đi rồi hai con nhắn sáng hay rồi cảm ơn con. Rồi mời cô bác ăn bên ngoài nha. Rồi đưa rượu, dân dân rượu, rượu vào. Cần Thơ hai con rồi dân hai đi mình dán một tay nữa nha. Rồi bắt đầu của nhạc sĩ vô. Rồi danh đây mình danh rượu cho hai người ba đây đi hai người rồi đây trên đó mới dạy trên đây đây rồi đây bắt đầu nha. Chặt chặt dần 1 2 rồi cháu vô nó ra mắt bằng một ly rượu này. Còn người nào vô ngồi với vậy không? Còn ai nữa không? Mời vô với cô Hoa thêm người nữa nè, nữa. Ngồi đi, ngồi đi. Ngồi đi, rồi chú Mỹ vợ mình đó. Em sợ mất vợ mà bốn. Rồi, dẫn vũ một tay thôi nha. Rồi, dẫn tay dùm anh nha. Rồi, 1, 2. Ông bà dây cắp một bà đó. Cha mẹ đi, cha mẹ đi. Hiểu không? Cha mẹ đi, xong anh chị. Rồi đi, cắp ông bà hết chưa? Hết thì cứ mời bụng ông bà là cha mẹ bước vô nè. Giờ mà bán chim trúng của nó răng lông đồng lòng. Rồi chúng ta ba mẹ đi. Bây giờ dòng họ đó đóng 120 đi rồi. Nó hơi lâu. Bây giờ qua cái thằng ba mẹ này cũng thông báo là nhà nhiều bên nội bên ngoại rồi. Mẹ cho hai con 120.
rồi ba mẹ ví dụ như con rồi bắt đầu anh chị nhìn đây giùm em luôn nha. Rồi bắt đầu 1 2 rồi. Rồi xong rồi thì xong ai nó vô à, nếu hết thì nó phần anh chị của chú rể cho em dâu ở đứng lên con ghế nó qua bên này có ngồi đứng đây đứng đây rồi dựa vô tôi vô đứng ra kế rồi dựa ai đi dùng rồi đúng rồi đúng rồi đây đưa cho hai chị anh chị cầm đi em à. Rồi bắt đầu 1 2 giờ giờ mấy giờ 1 2 3 1 2 rồi anh hai đi chị em cảm ơn tiền gì cái này lấy con đây bao nhiêu quay biển qua 3 triệu hả chủ gì con 500 cái này anh hai chị anh hai giờ chị con 3 triệu hai mươi hai nghìn xin lỗi rồi giờ đây này nha ở đây anh chị giờ đây đi cầm ví dụ giờ đây dùng cái trước đây nha rồi bắt đầu nha giờ ngắm kính nha 1 2 rồi cầm cũng liêu uống mũi mình lên cầm cũng vợ cầm tư bắt hai con tiếp này bắt hai con kêu bác kìa dạy kêu bác rồi bác chú cô cậu gì vậy rồi dầm dầm đây giùm tôi nha rồi dầm đây chị ơi chị dầm đây này uống đi luôn uống đi cầm uống đi lần hai ly mấy 200 được không bối để lên chưa lọt ra cậu ba nãy giờ của anh kêu cậu ba gì vậy con anh kêu cậu ba ba trước khi giúp lời đại diện chúng tôi xin đọc cái bài và chúc chúng con cái buổi lễ tân hôn để góp thêm cái bào lắm chừng sao như vậy mới gọi trai khôn nghe lời cha mẹ tân hôn nghi hoàng cô dâu có xứng đáng ngàn vàng giữ lòng tinh tiết đúng là người nam ở sau là thằng mẹ cha cho con tiếng ốc còn xa muôn ngàn đàn trang sắp bị ca cây đầu ly rượu con vàng cưới dâu trong nhà chúng ta ở đâu cần con có tử đổ hồ cứu hương trong nhà chúng ta từ lường xem qua một cỡ cũng đồng mọi khen xuôi gia kết nghĩa lên đẹp con nó lại mà trong quen cửa nhà kính mời cô bác ông bà trước mời anh chị cũng xem qua dâu hiền muốn ra thì phải móc tiền một chút hay lại cho liền cho lâu để người ta cho tiền nhắm vui khen cho thợ nấu ở đâu nấu ra các món món đặc của mình cù lao vô giá dịch tiền cũng được con gà thợ nấu ở người ta liền luôn luôn à ruộng đồng nó mất mùi hương ruộng nếp ruộng đường trái nhãn trái nho hai cháu mình sao mới giàu to mới gì cha mẹ sắp cho đàng hoàng có đây tôi cầu chúc sớm làng mà chúc luôn hai họ hoàn toàn gặp may xuôi gia thì kết nghĩa lâu dài vợ chồng hai trẻ có ngày làm nên kính chào cô bác hai bên chúng ta sáng tác tình làng tình làng xin rất xin quý vị cho chàng con tay kính lễ à, trước khi nhắc lời đại diện chúng tôi xin thành thật kính chúc cho quý bà con cô bác cùng tất cả quý vị qua cách gần xa chọn năm được mạnh khỏe dáng người thêm mát mẻ để hưởng một mùa xuân vui vẻ xin cho nên chia rẽ đời không nên buồn tẻ lúc nào cũng mạnh khỏe và luôn luôn tươi trẻ xin rất xin quý vị cho chàng con tay kính lễ một lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều mơ người yêu thủy chung mơ tình duyên mặn nồng trọn đời dài ngẫu trăm năm bên lâu trong giấc mơ anh là hoàng tử anh đến bên em thật tuyệt vời anh nhìn em thiết tha
Em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đài hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như ai chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chàng ra trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như ai chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chàng ra trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như áng chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chàng ra trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba
nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý. What's it love?
vậy đó. Nó mà rồi mời mời quý bác quý khách mình cùng đăng ly để chúc mình cho cô dâu và chú rể thấp thấp xuống trong nhà thấp để mình bớt bá mày tao nhá rồi bắt đầu giờ nó hai ba rồi một rồi chú rể giờ ta giùm chú rể ơi rồi Thank you.